Đã bao giờ bạn tự hỏi, làm thế nào để tìm ra điểm giao nhau gần nhất giữa hai nhánh xa lạ trong một cây gia phả khổng lồ hay chưa? Hay trong một mạng lưới máy tính phân tán chằng chịt, đâu là bộ định tuyến trung truyền ngắn nhất giữa hai máy chủ? Thậm chí đối với các lập trình viên, làm sao để giết xác định chính xác commit gốc trước khi hai nhánh rẽ theo hai hướng hoàn toàn khác biệt? Dù ở lĩnh vực nào, tất cả những bài toán tưởng chừng khác biệt này đều quy về một cấu trúc dữ liệu kinh điển trong khoa học máy tính. Đó là thuật toán tìm tổ tiên chung gần nhất, gọi tắt là LCA. Hôm nay chúng ta sẽ không chỉ giải bài toán này, mà còn tối ưu nó đến mức cực hạn bằng một kỹ thuật mang vẻ đẹp toán học tuyệt vời. Đó là binary lifting. Để hiểu rõ bản chất của bài toán này, bạn hãy tưởng tượng một cấu trúc phân cấp đồ sộ dưới dạng một đồ thị cây. Bây giờ, hãy đặt mắt vào hai điểm dữ liệu bất kỳ nằm sâu tít tận cùng các nhánh. Chúng ta sẽ gọi chúng là node U và node V. Rõ ràng chúng ở hai nhánh hoàn toàn biệt lập, nhưng mỗi node đều có một con đường duy nhất dẫn ngược về gốc. Nếu chúng ta lần theo dòng thời gian, đi ngược lên trên theo từng bậc tổ tiên của U và V, bạn sẽ thấy, tại một giao điểm nhất định, hai con đường này buộc phải cắt nhau. Nút thắt đầu tiên nơi hai nhánh hội tụ lại chính là tổ tiên chung gần nhất của chúng. Việc tìm ra nút thắt này càng nhanh, hệ thống của chúng ta vận hành càng tối ưu. Đứng trước bài toán tìm tổ tiên chung, cách suy nghĩ tự nhiên và ngây thơ nhất là gì? Rất đơn giản, đó là đi bộ từng bước một. Hãy nhìn vào đồ thị này nhé. Rõ ràng, nốt U đang nằm sâu hơn rất nhiều so với nốt V. Chúng ta không thể bắt đầu so sánh tìm điểm giao nhau nếu cả hai không xuất phát từ cùng một vạch mức. Do đó, bước đầu tiên của thuật toán truyền thống là tính toán độ chênh lệch chiều sâu giữa hai nốt. Sau đó chúng ta bắt buộc nốt ở vị trí sâu hơn. Trong trường hợp này là U phải lùi bước, leo ngược lên từng bậc tổ tiên trực tiếp của nó. Quá trình này lặp lại liên tục cho đến khi U đứng ở chính xác cùng một độ sâu với V. Giống như việc hai người đang ở hai tầng khác nhau của một tòa tháp, một người phải leo thang bộ lên cho đến khi cả hai đứng cùng một tầng, trước khi họ có thể cùng nhau đi tìm điểm xuất phát chung. Sau khi đã cân bằng độ sâu ở bước đầu tiên, nốt U và nốt V lúc này đang đứng trên cùng một vạch xuất phát ngang hàng. Bước thứ hai của thuật toán ngây thơ này bắt đầu. Thay vì đi lẻ tẻ, cả hai nốt sẽ nắm tay nhau, đồng thời bước lùi lên chính xác một bậc tổ tiên. Sau mỗi nhịp bước, hệ thống thực hiện một phép thử là U có đang đứng trùng vị trí với V hay không. Rõ ràng là chưa, vậy nên chúng tiếp tục leo lên bậc tiếp theo lại kiểm tra vẫn chưa trùng. Cứ như vậy, từng bước một dò dẫm trong đồ thị. Nhờ đặc tính của cấu trúc dạng cây, cuối cùng sự hội ngộ là không thể tránh khỏi. Nút thắt nơi hai con trỏ chạm vào nhau và hợp nhất thành một chính là tổ tiên chung gần nhất. Cách làm này rất trực quan, lập trình rất dễ, nhưng bạn có nhận ra điểm yếu của nó không? Trong một môi trường lý tưởng, đồ thị cây sẽ phân nhánh đều đặn và cân bằng tuyệt đẹp, nhưng dữ liệu thực tế lại vô cùng hỗn loạn. Hãy tưởng tượng điều tồi tệ nhất xảy ra như sau. Cấu trúc cây bị lệch hoàn toàn, biến dạng thành một đường thẳng tắp khổng lồ chứa hàng trăm ngàn, thậm chí hàng triệu nốt nối đuôi nhau. Lúc này, nếu dùng cách giải này, con trỏ của chúng ta sẽ phải lê lết từng bước một qua hàng triệu nấc thang, thực sự vô cùng chậm chạp. Tốc độ thực thi lập tức rơi tự do, độ phức tạp thời gian chạm mức honor. Đối với các hệ thống thời gian thực quy mô lớn, đây chính là nút thắt cổ trai chí mạng, đánh sập toàn bộ hiệu năng của máy chủ. Chúng ta không thể cứ đi bộ mãi được, đã đến lúc hệ thống phải học cách bay. Nhưng trong khoa học máy tính, chúng ta không bao giờ chấp nhận sự chậm chạp hay đầu hàng trước dữ liệu. Thay vì đi bộ từng bước một cách tuyệt vọng, điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta trang bị cho các con trỏ một động cơ phản lực? Chào mừng bạn đến với kỹ thuật binary lifting. Ý tưởng cốt lõi ở đây vô cùng táo bạo. Thay vì nhảy với khoảng cách là 1, chúng ta sẽ ép hệ thống nhảy vọt qua các khoảng cách là lũy thừa của 2. 1 bước, 2 bước, 4 bước, 8 bước, 16 bước và cứ thế nhân đôi lên. Bằng cách nén các bước di chuyển lẻ tẻ thành những cú nhảy vọt khổng lồ, thuật toán này lập tức xé toạc nút thắt cổ trai, ép độ phức tạp thời gian từ mức tuyến tính chạm đáy rơi thẳng xuống mức logarit siêu tốc. Tốc độ lúc này không chỉ là sự cải thiện, nó là một sự tiến hóa. Đến đây, có thể bạn sẽ thắc mắc là thì hệ thống chỉ cho phép nhảy 1, 2, 4, 8 bước và cứ như vậy. Vậy làm thế nào để tôi nhảy chính xác 11 bước để gặp tổ tiên chung đây? Câu trả lời nằm ở cốt lõi của hệ nhị phân. Bất kỳ một con số nguyên dương nào cũng đều có thể được biểu diễn dưới dạng tổng của các lũy thừa cơ số 2 không trùng lặp. Lấy ví dụ khoảng cách là 11, thay vì phải lết 11 bước nhỏ lẻ, thuật toán sẽ chọn cú nhảy lớn nhất có thể mà không vượt quá 11. Đó là một cú nhảy với độ dài là 8. Sau cú vọt này, khoảng cách còn lại là 3. Hệ thống tiếp tục chọn cú nhảy lớn nhất không vượt quá 3.
tức là 2, khoảng cách còn lại là 1, và chúng ta thực hiện cú nhảy độ dài một cuối cùng. 11 bằng 8 cộng 2 cộng 1. Bằng cách phân rã khoảng cách như thế này, chúng ta đã rút ngắn hành trình từ 11 bước thủ công xuống chỉ còn 3 cú nhảy tốc hành. Đây chính là nền tảng toán học tối thượng để chúng ta xây dựng bảng quy hoạch động tiếp theo. Để hệ thống có thể thực hiện những cú vọt tức thời này, nó cần một bộ nhớ, một bản đồ chỉ đường được tính toán sẵn. Xin giới thiệu với các bạn, bảng lưu trữ trạng thái là bảng hai chiều UB. Hãy nhìn vào cách nó hoạt động. Cột dọc đại diện cho các nốt trong đồ thị và hàng ngang đại diện cho số mũ y. Ý nghĩa của nó cực kỳ đơn giản như sau. UB UI sẽ lưu chính xác vị trí của tổ tiên thứ hai mũ y tính từ nốt U. Hãy thử một ví dụ trực quan. Nếu ta chọn nốt U và nhìn vào cột y bằng 0, hai mũ không bằng 1. Đây chính là tổ tiên trực tiếp, tức là cha của U. Thực sự là một bước nhảy đơn giản. Bây giờ nhìn sang cột y bằng 1, hai mũ 1 bằng 2. Hệ thống lập tức trỏ đến ông nội của U, bỏ qua một cấp trung gian. Tiếp tục với cột y bằng 2, hai mũ 2 bằng 4, lần này con trỏ vươn một cú cực dài, bỏ qua toàn bộ 3 thế hệ ở giữa để đáp thẳng xuống tổ tiên đời thứ tư. Thay vì lưu trữ mọi bước đi, chúng ta chỉ lưu trữ các cột mốc quan trọng nhất. Đây chính là nghệ thuật nén không gian của binary lifting. Chúng ta đã biết mảng UB lưu trữ những cú nhảy khổng lồ, nhưng làm sao để tính toán chúng một cách cực nhanh đây nhỉ? Chìa khóa nằm ở một trong những phương pháp quyền lực nhất của khoa học máy tính, đó là quy hoạch động. Hãy suy nghĩ về tính chất của lũy thừa 2. Bất kỳ khoảng cách hai mũ y nào cũng có thể được chia làm hai nửa hoàn hảo. Một cú nhảy hai mũ y bước thực chất tương đương với việc bạn nhảy hai mũ y trừ một bước để đến một trạm dừng chân, nghỉ ngơi một chút, rồi từ trạm dừng chân đó nhảy tiếp hai mũ y trừ một bước nữa. Ví dụ để vọt lên 4 bước, bạn gộp hai cú nhảy 2 bước lại với nhau. Để vọt lên 8 bước, bạn gộp hai cú nhảy 4 bước. Về mặt toán học, chúng ta có một đẳng thức tuyệt đẹp như sau. Đó là hai mũ y bằng hai mũ y trừ 1 cộng hai mũ y trừ 1. Sự phân rã hình học này mang một ý nghĩa. Nếu chúng ta đã biết đích đến của các cú nhảy ngắn, chúng ta có thể dễ dàng ghép chúng lại để tìm ra đích đến của những cú nhảy dài gấp đôi, mà không cần phải duyệt lại từ đầu. Từ trực giác chia đôi khoảng cách đó, hãy áp dụng nó thẳng vào đồ thị của chúng ta để tìm ra công thức cốt lõi. Giả sử chúng ta đang đứng ở nốt U và muốn thực hiện một cú nhảy vọt độ dài 2 mũ y. Giờ đích đến của chúng ta là ở đâu đó tiết trên cao. Áp dụng nguyên lý vừa học, chúng ta sẽ chia cú nhảy này làm 2 nhịp. Nhịp thứ nhất, từ U chúng ta nhảy lên 2 mũ y trừ 1 bước. Điểm dừng chân này chính là UBOI trừ 1. Hãy gọi tạm trạm trung chuyển này là nốt X. Nhịp thứ hai, kể từ nốt X, chúng ta tiếp tục lấy đà và nhảy thêm 2 mũ y trừ 1 bước nữa. Đích đến cuối cùng hiển nhiên sẽ là UB X y trừ 1. Bây giờ chỉ cần thay thế X bằng giá trị thực của nó, chúng ta lập tức có được phương trình trạng thái quyền lực nhất của thuật toán. Đó là UBI bằng UB, UBI trừ 1, y trừ 1. Đây không phải là một công thức cần học thuộc. Nó đơn giản chỉ là nhảy nửa đường, rồi từ đó nhảy nốt nửa đường còn lại. Bảng quy hoạch động của chúng ta sẽ được lấp đầy dựa trên triết lý tuyệt đẹp này. Chúng ta đã có công thức, giờ là lúc chế tạo động cơ. Trước khi thực hiện bất kỳ truy vấn LCA nào, chúng ta cần một giai đoạn gọi là tiền xử lý để lấp đầy toàn bộ bảng UB. Như video trước các bạn biết, mọi thuật toán quy hoạch động đều cần một điểm neo làm cơ sở. Ở đây, điểm neo chính là cột y bằng 0. Bằng một vòng duyệt cây DFS đơn giản, chúng ta dễ dàng biết được tra trực tiếp của mọi nốt. Các giá trị này lập tức được điền vào cột đầu tiên của ma trận. Khi đã có cột không phép màu bắt đầu, chúng ta thiết lập hai vòng lặp lồng nhau. Vòng lặp ngoài duyệt các số mũ y từ 1 cho đến log n. Vòng lặp trong duyệt qua từng nốt trong đồ thị. Tại mỗi ô, máy tính chỉ việc gọi lại công thức chúng ta vừa chứng minh, như các bạn thấy trên màn hình. Nó tra cứu ngược về cột trước đó và ngay lập tức lấy được đáp án cho cột hiện tại mà không tốn công tính toán lại. Cứ thế theo hiệu ứng domino, toàn bộ bảng ma trận không gian được lấp đầy chỉ trong tích tắc. Hệ thống đã nạp xong nhiên liệu on-log. Chúng ta đã sẵn sàng cho những cú nhảy. Ok, giờ thì thuật toán của chúng ta đã đạt tốc độ tối ưu về mặt lý thuyết. Nhưng khi bạn mang đoạn code này đi phỏng vấn tại Big Tech, có một cái bẫy ở tầng phần cứng đang chờ bạn. Thông thường, sinh viên sẽ khai báo mảng hai chiều là UB, NUT, log. Hãy nhìn xem cách thanh ra máy tính lưu trữ điều này như thế nào nhé. Dữ liệu của cùng một số mũ y bị xé lẻ và vứt xa nhau. Khi vòng lặp chạy, con trò CPU phải liên tục nhảy cóc để nhặt dữ liệu. Hiện tượng này gọi là Casmith. Bất chấp toán học có tối ưu đến đâu, tốc độ của bạn bị khóa chặt bởi sự chậm chạp của phần cứng. Nhưng hãy nhìn cách một kỹ sư senior xử lý. Chỉ một thao tác đảo chiều, như các bạn thấy trên màn hình,
UB, Lock, N. Bây giờ trên băng truyền bộ nhớ, tất cả các nốt có cùng số mũ Y được xếp sát dạt nhau thành một khối đặc. Con trỏ CPU không cần nhảy nữa. Nó quét một đường mượt mà như lưỡi gạt nước, hốt trọn dữ liệu vào L1 cache siêu tốc, cache hit 100%. Không thay đổi thuật toán, chỉ thay đổi góc nhìn về bộ nhớ. Đây chính là tư duy lập trình định hướng dữ liệu, là bí mật giúp hệ thống xử lý hàng tỷ truy vấn mỗi giây. Giờ phần cứng đã tối ưu rồi, dữ liệu cũng đã nạp đầy. Hãy đưa U và V lên thớt và bắt đầu giai đoạn 2, đó là truy vấn LCA. Chúng ta sẽ chia không gian làm hai. Bên trái là thực tại hình học, bên phải là mã lệnh C cộng thực thi. Giả sử U đang nằm ở độ sâu rất lớn so với V chênh lệch delta bằng 5. Bước đầu tiên, có chạy qua dòng swap, một tiểu xào nhỏ để ép hệ thống luôn hiểu U là nốt nằm sâu hơn, giúp ta không phải viết code xử lý hai chiều rườm rà. Ngay sau đó, cỗ máy tiến vào vòng lặp cân bằng độ sâu. Hệ thống phân tích số delta bằng 5 thành nhị phân, 101, vòng lặp quét từ bit cao nhất xuống. Khi quét trúng bit sáng, dòng lệnh O bằng OBG được kích hoạt. Hãy nhìn đồ thị nha, U lập tức kích nổ động cơ, nhảy vọt 4 bước, quét tiếp, bỏ qua bit 0, nhảy tiếp một bước. Chỉ với 2 nhịp đập của vòng lặp, U đã đứng ngang hàng với V, hình học và mã lệnh hòa làm một. Lúc này chốt chặn ngoại lệ xuất hiện, if U bằng V thì return U. Nếu sau cú nhảy, U đụng trúng V, hệ thống sẽ kết thúc sớm. Nhưng ở đây, chúng vẫn là hai nhánh song song, cuộc đi săn thực sự giờ mới bắt đầu. Giờ thì U và V đã đứng ngang hàng, nhưng chúng vẫn chưa tìm thấy nhau. Cỗ máy lập tức kích hoạt vòng lặp thứ hai, đó là vòng lặp bám đuổi tổ tiên chung. Vòng lặp này tiếp tục sử dụng chiến thuật duyệt ngược từ số mũ cao nhất xuống thấp nhất. Nhưng tại sao lại có điều kiện kiểm tra như các bạn thấy trên màn hình? Đây chính là ranh giới giữa một bước đi thiên tài và một sai lầm chí mạng. Giả sử hệ thống thử một cú nhảy quá xa, U và V cùng vọt lên tận đỉnh của đồ thị, đích đến của chúng trùng nhau. Nhưng mà khoan đã, đó không phải là tổ tiên chung gần nhất, đó là tổ tiên ở tận trên cùng. Chúng ta đã bị overshoot. Vì vậy, hệ thống lập tức từ chối cú nhảy này bằng một dấu X đỏ chót. Nó chỉ chấp nhận những bước tiến khi mà U và V đáp xuống hai vị trí hoàn toàn khác nhau. Ngay khi điều kiện khác biệt được thỏa mãn, dòng code gắn vị trí lập tức sáng lên. U và V song hành vút lên cao, thu hẹp khoảng cách một cách ngoạn mục mà không bao giờ sợ vượt mặt tổ tiên chung. Cứ như vậy, chúng bám đuổi nhau lên tận sát ngưỡng cửa của đích đến. Vòng lặp đã dừng lại, và cũng nhờ quy tắc cấm nhảy lố nghiêm ngặt, U và V giờ đây đang đứng chính xác ngay sát dưới chân của tổ tiên chung gần nhất. Mọi thứ đã được dọn cỗ. Dòng lệnh cuối cùng vang lên, return UBU 0. Hệ thống chỉ việc bốc lấy tổ tiên trực tiếp của U. Và rồi hai nốt vân mình hợp nhất, tỏa sáng rực rỡ tại đích đến, tổ tiên chung đã được tìm thấy. Nhưng khoan đã, tại sao chúng ta phải tốn công xây dựng cả một hệ thống ma trận và những bước nhảy phức tạp như vậy nhỉ? Bạn hãy nhìn vào bức tranh lớn xem sao. Trục ngang là số lượng nốt, trục dọc là số thao tác máy tính. Nếu bạn dùng thuật toán ngây thơ đi từng bước, với 100.000 nốt, thời gian chạy sẽ đâm thẳng lên trời, đâm thùng cả giới hạn chịu đựng của hệ thống. Nhưng với binary lifting, đường cong logarit uốn mình nằm là sát mặt đất. Cho dù đồ thị có lên tới 100.000 nốt, thuật toán của chúng ta chỉ cần tối đa 17 cú nhảy để vươn tới đỉnh cao. Sự chênh lệch này không phải là tốc độ, nó là sự khác biệt về hệ tư duy của một kỹ sư hệ thống thực thụ. Đó chính là vẻ đẹp của binary lifting, không chỉ là một thuật toán mà là một minh chứng cho thấy. Khi toán học kết hợp với tư duy tối ưu phần cứng, chúng ta có thể bẻ cong cả những giới hạn khắt khe nhất của thời gian và không gian. Nếu thấy video này hữu ích, các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh Học Giải Thuật cùng HPN để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo trong thế giới khoa học máy tính nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.